Hello tất cả mọi người, thì hôm nay thì em sẽ hướng dẫn mọi người cách làm bột đậu rau tại nhà và em sẽ làm chung nó với slime luôn. Thì nguyên liệu có để làm bột đậu rau thì có hai nguyên liệu, đó chính là kem đánh răng và sữa tắm nha. Kem đánh răng loại nào cũng được và sữa tắm hoặc là dầu gội, em dùng loại lỏng, mọi người có thể dùng loại đặc cũng được. Nhưng mà chai này thì mẹ em đã cho em rồi, cho nên em sẽ lắc cho nó dễ, nó khỏi cần khuấy nha. Em sẽ lắc lên nha, thì nó đã bọt lên rất là nhiều. Nếu mà mẹ mọi người không cho thì mọi người chỉ lấy một miếng mọi người làm ấy, thì mọi người phải khuấy cho thật là bong lên nha. Sorry, em hình ảnh là slime để ngày mai em bán cho mọi người, mà tay em đang còn bị cứng. Đây, em đã lắc lên được mà chai này mẹ em đã cho em rồi nha. Mọi người có thể dùng loại lỏng hay là loại đặc cũng được, em dùng loại lỏng nha, thì em sẽ khỏi cần cho nước nha. Loại đặc thì mọi người cho nước nha, kem đánh răng mọi người dùng loại nào cũng được nha. Rồi đây em đã lắc cho nó đều ra rồi nè, rất là bong. Giờ em sẽ lấy đồ khuấy vào ra, em sẽ chế nó vào. Chai này mẹ em cho em rồi, em không có tắm cho em bé nữa. Chai này nó cũng đã cũ rồi, nó rất là bông như vậy nè mọi người. Cái này khỏi cần phải mua cũng được nữa. Đó, nó bông vậy thì lấy một miếng nữa, tại lắc nó không có. Đây là nó bông cỡ vậy nè mọi người, bông lên. Tại nếu kia thì lắc cho nó nhanh á, nhưng mà em sợ loại đặc của mọi người lắc nó sẽ không có bông, mọi người sẽ khuấy thôi. Để bật thì mọi người lúc mà mọi người chế sữa tắm hoặc là dầu gội đặt vào ấy thì mọi người chia nha, phải cho nước vào nữa nha, nhưng mà không được cho nhiều nha. Mình nhắm sao mà cho bằng cái độ lỏng mà của sữa tắm của em vậy đó. Đó, em sẽ cho nhiều cái kem rang vậy, đẩy lên nha. Mọi người có thể dùng bằng nước rửa chén với lại kem đánh răng cũng được. Dùng sữa tắm thì nó sẽ có mùi thơm hơn, mà làm bằng cái nước rửa chén đó thì không có thành công cho lắm, là em sợ không làm slime nó không có được thành công á. Tại trước em đã thử rồi, thấy cho thật là đều lên. Wow, cái này nó đã bong thành bột đậu rau rồi nè, nó rất là nhanh và đơn giản luôn. Nó có điều khuấy thì mọi người lúc mà mọi người để sữa tắm với lại nước và mọi người khuấy cho nó bong lên, mọi người mới cho kem đánh răng nha. Kem đánh răng ít hơn sữa tắm nha mọi người, hoặc là cho bằng cũng được. Rồi em sẽ cho cây sữa nha, hoặc là hồ. Em thì bữa tối rồi họ không có bán cây sữa, đợi thứ hai nên họ mới mua. Em lười đi bộ lắm, em sợ là cây sữa thì nó không có được chế, không có được dẻo, làm một muỗng thôi. Em gần thấy cây sữa này rất là bóng luôn. Gần hết rồi mọi người ơi. Đó là một muỗng thôi để em bán thôi. Là một muỗng em bán rồi cái sẽ làm thêm nữa và bán rẻ cho mọi người thôi nha. Bịch mút đó đó. Em lúc thời gian thấy thì em sẽ nói là bịch mút đó em thấy người ta bán tới 5.000 mà em bán tới 3.000 rất là rẻ rồi. Em định bán với giá 2.000 kìa mà thôi em bán với giá 3.000, nếu mọi người mua nhiều thì em sẽ giảm nha. Nếu mọi người mua hết cái mà hình ảnh cái video mà em giới thiệu slime mochi rồi mút rồi cây sữa thì tổng, nếu mọi người mà mua hết thì 190 mấy ta, 119.000, em sẽ giảm còn 117 hoặc là 115 gì đó nha. Thì mọi người cứ xem phần mô tả đi, mà cái video mà em mới đăng lên á, bán cái gì, bán rồi tùm lum hết á. Mà slime thì ngày mai em mới báo giá nha. Đây em sẽ cho nước vào nha, nó bông lên rất là nhiều. Một muỗng cây sữa em sẽ cho một muỗng nước, đây là nước bình thường em chế vào ly cho nó gọn thôi. Em biết là nó có bị lỏng hơn nữa. Em sẽ cho màu vàng em sẽ lấy cái muỗng cạo đó đã. Lấy cái muỗng cạo màu vàng vào nha. Thì nãy mới làm một cái slime chuối xong, nhưng mà nó chưa có được vàng cho lắm. Em sẽ cố gắng cạo cái màu này. Cái màu thì nó không có được vàng cho lắm. Màu rất là đẹp luôn, khá là giống màu chuối nhưng mà nó nhạt hơn. Cái này giống như là kem chuối. Có hai loại, một loại là slime chuối và một loại là slime kem chuối, thì nó cái dạng của nó sẽ khác nhau nha. Em chỉ cho hai loại gì là em sẽ khuấy đều lên khoảng 15 phút.
bản gì đó mọi người, bóp một cái nó thả ra liền, nhưng mà nó rất là đẹp, mọi người không thích. Em sợ em mua vậy thì mọi người không ưng ấy, tại vì nó không có được định tăng nhưng mà nó đẹp, nó bóp được rất là nhiều luôn. Em chỉ bóp một cái thôi, đó phải bị lỗi của người ta, mà cái đó bóp rất là mềm và đã tay, và nó rất là bông luôn nè mọi người. Cho 3 giờ một lúc, nó đặt lên nó có bị lỏng không? Nó không có đặt luôn ấy, em sẽ cho keo sữa vào thêm một chút thôi nha. Cho bằng cái đầu này đi. Ê, nó bị chảy nè. Cái này như keo sữa dán giấy á, mình cứ hỏi keo sữa ATM. Em định mua keo sữa 1 kg nhưng mà không có. Tại lúc đó tối rồi, 7-8 giờ thì em nó không, em thì không có chạy đi đâu xa. Lại cái cửa hàng mà bán keo sữa thì đã đóng cửa rồi. Không có đậy quá rồi. Lan nó sạch lên, em dính đầy keo sữa luôn. Đâu sạch thì em mới rửa và phủ được, nó không có bị dơ. Đó, rất là bông luôn nè. Vậy đây mọi người, em bị liệu cái củ quay ấy. Em khuấy cho thật là mạnh vào. Cái này, cái chén này nó rất là nhỏ, em khuấy em sẽ văng ra ngoài. Em khuấy vậy mới nhỏ thôi, nó không có được to. Nó bông lắm luôn á. Siêu đã luôn. Nó có bong bóng là biết cỡ nào rồi đó. Ở ngoài thì màu, ở trong thì mọi người nhìn giống như màu da, nhưng mà ở ngoài thì nó sẽ ra màu vàng. Vàng chuối nha, vàng giống như cái màu vàng này nè mọi người. Nó là đậm nhưng mà nó nhạt một xíu thôi, nó nhạt khoảng 2% thôi. Wow, nó mới đông có một miếng thôi à. Thấy rất là đã luôn á. Wow. Sạc nhiều không mà đi trong đấy cho ba bữa nha. Sạc đầy rồi. Mai ta đưa được vậy. Nhưng mà sạc được chỉ đủ được khoảng 50% thôi, pin thôi. Hả? Cái đó sạc được khoảng 50% pin thôi, chứ không được sạc lâu dài đâu. Là ảnh lên nữa hả? Là hết rồi hả? Đây nè. Kỳ vậy? 1, 2, 3, đây chính là thành quả nè. Wow, em không ngờ là nó bông như thế mà nó xốp lắm luôn á. Mà cái điều là cái độ dẻo của nó không có được nhiều ấy. Nhưng mà mọi người yên tâm, thì em sẽ để một đêm đi là nó sẽ mềm ra. Đây chính là một cái slime mà hình như em mới vừa làm cách đây chứ nửa tiếng thôi, và em cũng đã bỏ mousse xốp vào rồi. Đây chính là nó nè. Thì cái này em mới làm thì cái độ cứng này nè, nó khá là cứng nè mọi người. Kéo qua được không có được nhiều cho lắm. Cái này các em kéo nhẹ nha. Và lúc mà kéo giãn ra vậy, có khi nó bị đứt và có khi nó vậy. Đấy. Nhưng mà cái slime này em chỉ để hình như là 45 phút hoặc là 1 tiếng gì đó, em cũng không nhớ rõ. Nó đây. Và siêu dẻo và mềm luôn á. Không có ngờ tới là nó dẻo như thế mà nó còn dính tay nữa. Lúc mà em cho hạt mousse xốp vào thì nó không có dính hạt mousse xốp đâu, mà giờ nó rất là dính cái hạt mousse xốp luôn. Vì mọi người biết rồi chứ. Em làm vậy thôi nhưng mà nếu em bán thì nó sẽ nhiều hơn. Thế thì mỗi khi mà kéo dễ ra hoặc là bóp cái gì là nó sẽ nghe rột rồi đó. Như là nó bông quá đi, cái này là cái bột bông này mọi người. Mọi người hãy thử làm và chơi đi. Rất là bông luôn. Mà có đây là nó nước nước một xíu. Mà nó siêu bóng luôn á. Em thấy nó rất là bóng luôn. Cái này là slime chuối. Em cũng thất vọng về cái cục slime này, tại vì nó không có dễ. Nó không giống hồ. Hồ là mới làm là nó là dẻo rồi. Đó. Cái này giống như mochi nè mọi người. Nó bị bở ấy. Nhưng mà không sao, em sẽ để khoảng 1 đêm đi. Ok, bye bye mọi người, hẹn gặp lại mọi người lần sau.
Bye bye. La la love you.